Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNTT Shop. Chắc hẳn là khi mà triển khai hệ thống mạng thì các bạn sẽ gặp rất là nhiều trường hợp mà chúng ta kết nối quang giữa hai switch hoặc là router hoặc là firewall qua module quang mà cổng nó sẽ không up, đúng không ạ? Vậy thì trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn một số cách rất là đơn giản và nhanh chóng để chúng ta có thể kiểm tra ngay được xem nguyên nhân vì đâu mà cổng nó không up nhé. Và lưu ý rằng là đây chỉ là một số cách để chúng ta làm nhanh khi mà không có đủ tool cần thiết thôi nhé. Ngoài ra thì nó còn có những cái cách khác nữa để chúng ta tìm ra nguyên nhân. Ok, ở đây thì mình đang có hai switch Cisco Catalyst C9002L-24T-4G-A. Mỗi con sẽ có 4 cổng uplink quang như thế này. Và mình đang bật nguồn cho nó rồi nhá, đèn đang sáng rồi này. Đầu tiên thì các bạn sẽ cần thử đảo đầu sợi quang để test. Module quang 2 cổng LC thì nó sẽ có một cổng ở bên trái này là cổng TX và một cổng bên phải này là cổng RX. Và các cái dây nhảy quang này thì nó cần phải kết nối chéo với nhau. Tức là cái đầu TX ở trên module quang này nó sẽ phải nối với cái đầu RX ở trên module quang kia và ngược lại. Do vậy cho nên là nếu như mà nó đang không up thì các bạn có thể thử đảo đầu sợi dây đi thì xem nó có up không nhá. Như ở đây mình đang cắm như thế này thì nó đang không up, đúng không ạ? Đèn không sáng. Bây giờ mình sẽ thử đảo đầu dây đi nhá. Đó, sau khi mình chỉ cần đảo đầu dây đi thì các bạn có thể thấy là cổng nó đã up sáng đèn xanh nhấp nháy rồi đây ạ. Rất là đơn giản đúng không? Và rất là nhanh. Đây là trường hợp mà hai cái dây nó sẽ tách nhau sẵn như thế này. Và có một số loại dây thì nó có cái đầu kẹp như thế này, hai dây nó nối liền vào với nhau. Và trường hợp này thì các bạn để ý nó có cái ngàm đây này, thì chúng ta có thể là tách nó ra để mà thử nhá. Đó, thì chúng ta sẽ có thể tách được nó ra như thế này. Và chúng ta đảo sợi dây đầu sợi dây tương tự như lúc nãy mình làm. Chúng ta phải tách ra như thế này bởi vì là đôi khi nhà sản xuất có thể là họ sẽ lắp nhầm những cái đầu dây với nhau. Đó, thì các bạn cứ bẻ ra xong rồi chúng ta sẽ lắp lại nhé. Cẩn thận không là nó bị gãy cái này. Đó, thì khi chúng ta mà cắm đúng thì cổng nó sẽ up, nó sẽ sáng đèn như thế này. Còn nếu mà vẫn không đúng nữa thì chúng ta sẽ cần tiếp tục kiểm tra thêm nữa. Tiếp theo thì các bạn sẽ cần xác định xem là những cái vật tư quang ở trong hệ thống mạng của chúng ta nó đã cùng mode với nhau hay chưa. Thì quang nó sẽ có hai loại, đó là single mode và multi mode. Thì trong một cái hệ thống mạng thì các bạn cần phải đảm bảo rằng là tất cả những cái thiết bị từ module quang cho đến dây quang cho đến ODS hay là dây nhảy quang nó đều cùng phải là loại single mode hoặc multi mode thì nó mới chạy được. Với dây nhảy quang thông thường thì cái loại single mode nó sẽ có màu vàng như thế này. Đó, đây là dây single mode. Còn tất cả những cái dây multi mode thì nó sẽ có nhiều màu sắc khác nhau, như là màu xanh dương hay là màu đỏ này, hay là màu tím hay là màu xanh lá. Thì chúng ta chỉ cần nhìn vào màu thì sẽ phân biệt được ngay. Và với module quang thì các bạn có thể tìm cái thông số của sản phẩm theo cái mã sản phẩm ở trên website. Ví dụ như trên tay mình là con GLC SXMMD, cũng là cái con mình đang cắm ở đây. Thì các bạn sẽ tra trên cái website, ví dụ như là mình tra trên CNTT Shop này. Thì các bạn sẽ thấy là module quang nó sẽ có khoảng cách truyền dẫn trong khoảng từ 300 cho đến 500 m. Có một số loại thì khoảng cách xa hơn nhưng mà chúng ta sẽ rất là ít dùng. Và bước sóng của nó thì trong khoảng 850 nanomet. Chuẩn của nó sẽ là SX hoặc là SR. Với module quang single mode thì nó sẽ truyền được trong cái khoảng cách xa hơn, từ 2 km cho đến 120 km. Với bước sóng là 1310 hoặc là 1550 nanomet. Một số cái loại module single mode mà một sợi quang thì cái bước sóng của nó sẽ khác, nhưng mà cái khoảng cách thì chúng ta thường sẽ tính bằng km. Và các bạn có thể kết nối hai module quang của hai hãng khác nhau hoàn toàn được nhé, miễn sao là cái thông số của chúng nó giống nhau về cái bước sóng cũng như là về khoảng cách. Cáp quang thì các bạn có thể xem trên sợi quang hoặc là hỏi thông số từ nhà cung cấp.
Với ODS thì nó cũng tương tự, bên trong ODS thì nó sẽ có một số những cái vật tư như là adapter hay là dây đuôi chuột, các bạn có thể hỏi bên nhà cung cấp nhé. Và sau khi các bạn đã kiểm tra và chắc chắn rằng là tất cả những cái vật tư ở trong hệ thống mạng của chúng ta nó cùng thuộc một loại là single mode hay multi mode, ba cái module này nó vẫn không up, cổng vẫn không sáng đèn, thì khi này chúng ta làm nào? Lúc này thì bắt buộc chúng ta sẽ phải kiểm tra cái module quang thôi ạ. Một số hãng như là Cisco hay là Aruba thì sẽ rất là kén module, không phải chúng ta cắm cái module nào vào nó cũng sẽ nhận đâu ạ. Cho nên là chúng ta phải test trước xem là switch có hỗ trợ cái module này không. Và nếu mà các bạn có dây console thì các bạn có thể xem log ở trên switch, còn không có module thì các bạn có thể sử dụng chính cái dây nhảy quang này để test. Cái cách để mà test bằng dây nhảy quang ấy thì các bạn sẽ lấy hai cái đầu của cùng một sợi dây nhảy quang. Đấy, như mình đang lấy đây là hai cái đầu nó cùng đánh dấu số 1 đây này, thì nó thuộc cùng một dây nhảy quang. Sau đó thì chúng ta sẽ cắm loop ở trên cái con module này, cứ cắm vào thôi. Như các bạn thấy là cổng nó đang không sáng đúng không ạ? Mình sẽ cắm vào xem nó có sáng không nhé. Đó, thì khi mình cắm loop vào thì cổng này nó đã sáng này, thì tức là con switch này nó sẽ nhận cái module này. Đấy là trong trường hợp mà cái module nó hỗ trợ trên con switch này. Còn nếu như mà con switch nó không hỗ trợ module, ví dụ mình lấy một con module của Aruba đây chẳng hạn. Sau đó thì mình sẽ tiếp tục cắm hai cái đầu dây này vào để test. Đấy, thì các bạn có thể thấy là khi mà module không hỗ trợ thì cắm vào đèn nó sẽ không sáng như thế này. Với những cái cổng mà nó không sáng như thế này thì khả năng là các bạn cần phải truy cập chi tiết vào thiết bị để xem là do cái module quang này nó không nhận hay là do cái cổng nó bị lỗi error disable gì đó. Thì nếu mà không có đủ tool cần thiết để mà check thì các bạn có thể nhờ bên nhà cung cấp hỗ trợ thêm nhé. Ok, về cơ bản thì các bạn chỉ cần kiểm tra ba những cái vấn đề mà như mình đã chia sẻ từ đầu đến giờ. Đó, thì chúng ta có thể xác định nhanh được xem là cái vấn đề mà module quang nó không up là do đâu. Và còn một số những cái tình huống khác nữa mà chúng ta sẽ phải kiểm tra chi tiết thì mới xác định được xem là nguyên nhân vấn đề nó nằm ở đâu. Ở đây mình chỉ đưa ra một số cách nhanh và đơn giản để cho các bạn kiểm tra nhanh thôi. Ok, nếu như mà các bạn có thắc mắc hay là góp ý nào thêm thì cứ comment bên dưới video để mọi người trao đổi với nhau nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNVB Shop một like, share cũng như là subscribe kênh nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.